Bạn sinh ra trong một tỉnh giáp ranh với Hà Nội. Bạn lớn lên trong một gia đình khá là giàu có ở quê. Trước bạn có một thằng anh trai hơn bạn cả chục tuổi, trông khá nghịch ngợm. Bạn được sinh ra với một khuôn mặt khá là xinh trai. Ngồi ở đâu cũng có người chạy lại và véo má bạn đến đấy. Bạn cũng là một đứa trẻ năng động, không chịu ngồi yên. Bạn được mẹ chăm sóc rất tận tình. Thật sự, bạn thích cảm giác gần gũi với bố hơn, nhưng phải tập làm quen với việc ông ấy thường xuyên đi công tác và rất ít khi ở nhà với bạn. Gần như bạn lớn lên trong tình yêu của mẹ. Bước vào độ tuổi mầm non, bạn đi học và cảm giác được cưng chiều trong mắt của cô giáo. Nhưng trong mắt của thằng anh trai bạn khi ở nhà, bạn chỉ như một trò đùa. Hắn khoái chí và đuổi theo bạn. Bạn khóc rất to và chạy đến phía mẹ của mình. Đây chính là cái bẫy mà bạn răng ra cho thằng anh trai của bạn. Bạn nhìn mẹ và tỏ ra một cái vẻ rất là thảm thương. Chỉ chờ có thế, bà bắt đầu cho thằng anh trai của bạn ăn những thứ mà người thường không thể ăn được. Bạn rất hả hê với chiến thắng vừa rồi. Vào thời điểm bạn lên cấp 1, đồng thời cũng là lúc thằng anh trai của bạn cuốn gói lên Hà Nội học. Ở lớp, bạn học rất ngoan và nhận ra mỗi lần mình đạt điểm cao thì sẽ được tuyên dương trước lớp. Lúc đấy bạn cảm thấy rất vui. Được nhiều người vỗ tay khiến bạn cảm thấy như mình vừa làm điều gì đấy rất là vĩ đại. Xong cũng có những đứa con gái bắt đầu cứ nhìn chằm chằm vào bạn. Bạn cũng có năng khiếu ca hát. Bạn được biểu diễn trước toàn trường. Lúc này phía dưới các bạn gái đang rất say sưa nhìn theo bạn. Những tiếng hò reo cùng những bó hoa làm cho bạn rất thích cảm giác này. Rồi cũng đến lúc lên cấp 2, tuổi dậy thì ập đến mạnh mẽ. Bạn bắt đầu bị cận, một trứng cá mọc đầy trên mặt, cùng với rất nhiều lông xuất hiện trên cơ thể. Ở lớp, bạn vẫn cố gắng học tập, nhưng kiến thức cấp 2 thực sự khó hơn cấp 1 rất nhiều. Dù bạn có nỗ lực đến đâu, thì bạn cũng không thể đuổi kịp được những đứa bạn đứng đầu lớp. Lúc này ở nhà, bạn mới nhận ra gia đình của mình không êm ấm đến vậy. Bố, người ít khi xuất hiện, mỗi lần về nhà đều la mắng mẹ của bạn. Hai người thậm chí còn cãi nhau ngay trong bữa cơm. Sau mỗi lần như vậy, bố lại bỏ nhà đi và để lại trong bạn một khoảng cách rất lớn. Đây có lẽ là thời điểm u ám nhất trong cuộc đời đi học của bạn, khi cảm thấy mình như vô hình giữa thế giới xung quanh. Một lần bạn đi ngang qua đám con gái, bạn thấy bọn nó đang thích thú nhìn chằm chằm vào một cuốn bìa gì đấy. Ngó vào thì là một anh chàng vô cùng đẹp trai, tên là Mi Cúc. Dường như bạn nhận ra, có lẽ đây chính là bí kíp khiến mấy đứa con gái để ý đến vậy. Một quả đầu đẹp. Bạn đến tiệm cắt tóc gần nhà và bảo ông chú cắt cho mình quả đầu Mi Cúc. Ông chú chắc nịch bảo Mi Cúc cái gì. Bạn ừ. Ông chú bảo bạn ngủ đi. Một lúc sau ông chú gọi bạn dậy. Dậy đi ông cháu ơi, xong đấy. Bạn sững sờ nhìn thấy cái đầu của mình, trông chẳng giống Mi Cúc một tẹo nào. Bạn hỏi cái đầu Mi Cúc của cháu đâu ấy nhở? Ông chú chắc nịch bảo Mi Cúc của cháu đấy. Bạn thấy sai sai. Nhưng ông chú lấy ra ảnh mà Mi Cúc để quả đầu này thật. Bạn nghĩ chắc Mi Cúc cũng để quả đầu này rồi. Và bạn mang quả đầu này đến trường thật. Và đúng là có rất nhiều người để ý. Bạn thấy hơi ngại ngại. Nhưng mà bạn nhận ra họ đang cười vào cái đầu của mình. Lúc này bạn vô cùng xấu hổ. Ngồi trong lớp cả buổi. Bạn thật sự rất cay ông chú kia. Lớn hơn một chút, lúc này khuôn mặt của bạn cũng đã đỡ mụn hơn. Bạn chuyển sang một tiệm cắt tóc, trông uy tín hơn hẳn. Bạn đơn giản yêu cầu cắt cho cháu một quả gọn gọn, đẹp đẹp một tí. Ai ngờ, ông chú thay luôn cái đầu mới cho bạn. Lúc này trông bạn thực sự rất đẹp trai. Asubeso, Sigma các kiểu. Đồng thời bạn lên mạng và đặt cho mình một cái kính khá là quốc dân. Với giao diện cực kỳ Hàn Quốc này, bạn đến trường và bắt đầu cảm nhận được rất nhiều ánh mắt ngưỡng mộ đang nhìn theo bạn. Việc học của bạn thì vẫn ổn, nhưng có điều khiến bạn chú ý hơn. Đó là những tiếng hò reo rất nhiều trong sân bóng rổ. Bạn thấy rất nhiều bạn nữ thích thú ngồi xem bộ môn này và bạn bắt đầu cảm thấy bóng rổ khá là ngầu. Bạn sắm cho mình đồ tập và quyết tâm học chơi nó. Bạn thấy ném bóng vào rổ từ xa thì cũng khá đơn giản. Bạn cầm bóng và ném ngay một cú. Thôi về cắt đoạn sau up story là được. Và dù có vào rổ hay không, thì việc bạn xuất hiện trên sân bóng rổ cũng đã khiến các bạn nữ vô cùng thích thú rồi. Ảnh bạn up trên Facebook cũng được nhiều like hơn. Bạn được rất nhiều người thích và chủ động đến làm quen. Lúc này bạn chưa biết yêu là gì, nhưng bạn biết rất rõ
Cảm giác được hâm mộ là như thế nào? Bạn chẳng cần phải đáp lại. Đơn giản chỉ cười hay là nhìn một cái là được. Bạn bắt đầu được tặng quà vào mỗi buổi sáng, mỗi dịp lễ, hoặc thậm chí chẳng có dịp gì cả. Chắc là dịp mà người ta bắt đầu để ý đến bạn. Và dường như bạn rất hạnh phúc trong khoảng thời gian này. Cũng đã đến thời điểm bạn lên cấp 3. Độ đẹp trai của bạn cũng thăng hạng hơn. Bạn có thành tích bóng rổ riêng cho mình với aura hơn 1000. Bạn có khả năng làm nhịp tim người khác đập nhanh hơn bình thường chỉ với một cái nháy mắt. Bạn cũng rất thích hát hò. Bạn đăng ký tham gia văn nghệ ở trường. Khi tiếng nhạc vang lên, sự xuất hiện của bạn như là một ngôi sao, khiến cả trường hò reo và hú hét không ngừng. Nhưng rồi từ xa, bạn nhìn thấy một người, thậm chí còn không thèm nhìn đến bạn. Một cảm giác lạ lùng nào đấy bỗng xuất hiện trong bạn. Bạn bắt đầu tò mò về cô gái đó. Bạn hỏi mấy thằng bạn xung quanh. Bạn có được info của cô ấy. Tên là Mia. Bạn lập tức gửi lời mời kết bạn. Bạn định nhắn tin trước. Nhưng nhỡ cô ấy có người yêu rồi thì lại hơi nguy hiểm. Hôm sau, bạn đến lớp của Mia và hỏi dò. Lần này bạn thở phào nhẹ nhõm. Mia chưa từng có người yêu. Thế là bạn yên tâm, triển khai ngay bước tấn công đầu tiên của mình. Với kinh nghiệm tán gái bằng không, tin nhắn của bạn khá là lùng củng. Khổ nỗi, bạn toàn được con gái tán, chứ chưa phải tán ai bao giờ. Không bất ngờ khi Mia còn chẳng thèm xem những tin nhắn tiếp theo. Mỗi lần bạn thấy Mia đi qua sân bóng rổ, bạn lại nhanh trí ném ngay một cú 3 điểm để gây ấn tượng. May là cú này cô ấy chưa để ý. Bạn cứ lượn lờ trước mặt cô ấy, nhưng chẳng thu nổi một ánh nhìn. Và rồi đợt tấn công của bạn trở nên quyết liệt hơn. Bạn lấy luôn quà mà người khác tặng mình. Bạn tặng luôn cho Mia. Nhưng cô ấy còn thẳng tay ném luôn món quà ấy đi. Đây là lần đầu tiên bạn cảm thấy mình bị sỉ nhục đến vậy. Về nhà, bạn hủy luôn lời mời kết bạn. Bạn rất tức giận và suy nghĩ. Với độ đẹp trai như thế này, bạn chẳng cần quan tâm hay chinh phục một ai cả. Nhưng cảm giác này không đơn thuần là sự chinh phục. Bạn cứ nhớ mãi và tưởng tượng về Mia. Bạn tự hỏi, chẳng lẽ mình lại thích cô ấy rồi? Nhưng chẳng thấy một cơ hội nào cả. Thời gian sau, lớp bạn đi lao động công ích. Bỗng dưng bạn nhận ra hàng bên kia. Đó là lớp của Mia. Cơ hội tự dưng tìm đến với bạn. Thầy giáo chỉ định nhóm của bạn và nhóm của Mia cùng hoạt động tại một khu vực. Bạn bắt đầu thấy ngại ngại rồi. Trong giờ sinh hoạt, bạn kiếm cớ, di chuyển dần dần đến Mia. Bạn bị cô ấy phát hiện. Bạn giật mình, rồi như một cái máy dọn cỏ, bạn nhổ sạch không còn một cọng nào. Mia bắt đầu hỏi bạn có chuyện gì không. Đây dường như là lần đầu tiên bạn được trực tiếp nói chuyện với cô ấy. Bạn lúc này rất lúng túng. Răng môi của bạn run lên lẩy bẩy. Bạn chẳng nói được câu gì. Nhưng với cái điệu bộ đấy, bạn lại thành công khiến Mia mỉm cười. Dù sao, bạn cũng không đáng ghét như những gì Mia tưởng tượng. Cả buổi chiều hôm đấy, hai người đã nói chuyện với nhau rất lâu. Tối về, bạn vô cùng vui mừng khi thấy Mia đã đồng ý kết bạn trên Facebook. Chỉ sau thời gian ngắn, bạn đã hẹn được Mia đi chơi. Bạn đưa cô ấy đi ăn, dẫn cô ấy đến những chỗ rất thú vị mà bạn tìm được. Trong thời gian tiếp xúc này, cả hai bạn đều thấy rất hợp nhau. Trong một buổi hẹn nọ, bạn đưa Mia tới quán hát. Hai bạn dường như rất trân trọng cuộc hẹn ngày hôm nay. Bạn quyết định sẽ làm một điều gì đấy đặc biệt cho Mia. Bạn dũng cảm bước lên sân khấu. Bạn chọn bài mà Mia thích nhất để tỏ tình. Bạn có thể nhìn thấy cô ấy đang rất ngại ngùng ở phía dưới. Âm nhạc bắt đầu vang lên. Cùng với ánh đèn sân khấu, cảm giác như cả thế giới này chỉ còn lại bạn và Mia. Sau hôm đó, hai người chính thức hẹn hò. Và rồi, hai bạn trải qua rất nhiều điều cùng với nhau. Bạn rất tự hào vì có người yêu xinh đẹp, yêu thương mình. Nhưng đánh đổi lại, bạn chẳng còn được để ý như trước kia. Dù bạn có ném bóng vào rổ hay không, cũng chẳng còn ai gieo hò hay quan tâm đến bạn nữa. Bạn thực sự phải tập làm quen với điều đó. Dù cho điều đó khiến bạn khá hụt hẫng và không hề thích cảm giác này. Thời gian cứ thế trôi qua. Bạn và Mia cùng nhau lên đại học. Nhưng mỗi người một trường khác nhau. Khoảng cách cũng theo đó mà dần xa hơn. Bạn lên Hà Nội và ở cùng với anh trai của bạn. Được xếp một phòng riêng rất là thoải mái. Đó cũng là lúc bạn nhận ra đây là một chân trời mới. Có rất nhiều những cô gái xinh đẹp, phong cách.
Và sự nổi bật của họ cũng khiến bạn hơi bị thu hút một tí. Thực ra bạn cũng đang được khá nhiều người để ý. Những tin nhắn và lời mời kết bạn được gửi đến không ngừng. Và bạn cảm thấy nếu không đáp lại thì cũng hơi sai sai. Đơn giản nó chỉ là nói chuyện thôi mà. Không phủ nhận việc yêu xa khiến tình cảm của bạn với Mia phai nhạt dần. Bạn giấu chuyện mình có người yêu với những cô gái kia. Trong những lần đi chơi với Mia, bạn thấy cảm xúc của mình không còn được mãnh liệt như trước kia nữa. Trái lại, ở phía bên kia, bạn cảm thấy vô cùng hào hứng với những cô gái mới. Mia lúc này không còn là ưu tiên hàng đầu của bạn nữa. Trong buổi kỷ niệm yêu nhau của hai người, bạn chở Mia đi chơi. Bạn bỗng giật mình nhận ra Mia đang thò tay vào túi, muốn mượn điện thoại của bạn. Cô ấy đơn giản là chỉ muốn xem đường thôi. Nhưng vấn đề ở đây là bạn quên tắt thông báo rồi. Điều gì đến cũng phải đến. Tin nhắn của cô gái khác hiện ngay trước mặt của Mia. Sự im lặng kéo dài. Bạn bắt đầu nhận ra vấn đề rồi. Bạn liên tục giải thích cho Mia rằng những cô gái ấy chỉ là bạn bè mà thôi. Nhưng càng nói, Mia càng rơi nước mắt. Cô ấy yêu cầu bạn dừng xe lại, lập tức bước xuống và rời ngay khỏi bạn. Bạn đuổi theo và nắm lấy tay của Mia. Cô ấy quay lại và tát ngay vào mặt bạn một cái. Lúc này bạn mới nhìn rõ khuôn mặt của Mia. Nước mắt cô ấy giàn giụa, trông đau khổ hơn bao giờ hết. Bạn dừng lại và cảm thấy mình không còn xứng đáng với Mia nữa. Và rồi hai người chính thức chia tay ở đây. Về đến nhà, Mia đã chặn hết mọi liên hệ với bạn. Bạn ngắm nhìn những bức ảnh cũ và tự hỏi liệu sau này mình có hối tiếc không. Bạn mặc kệ những tin nhắn của cô gái khác. Trong bạn thực sự đang rất hỗn loạn. Bạn cảm thấy trống rỗng đến lạ thường. Nhưng nước mắt của bạn cứ vô thức chảy ra không ngừng. Cảm giác này cực kỳ khó chịu với bạn. Bạn tự an ủi mình. Dù sao, phần nào đấy trong bạn cũng muốn dừng lại với Mia mà. Bạn ngủ thiếp đi đến sáng hôm sau. Bạn mệt mỏi tỉnh dậy trong căn phòng. Ngỡ như mọi chuyện hôm qua chỉ là một giấc mơ. Bạn chẳng còn cảm thấy gì nữa. Có vẻ như bạn đã được tự do rồi. Chắc chắn rằng bạn sẽ không yêu ai trong một khoảng thời gian rất dài. Và rồi thời điểm này, cuộc đời chap boy của bạn bắt đầu từ đây.